bàn tay thì thầm bên tai mình yêu nhau nhé. Chào em bé nhỏ tình yêu bình dị, hẹn ước dịu dàng cùng cúc họa mi. Nhưng rồi em nói em sẽ phải đi, cuộc sống lo toan chẳng như anh nghĩ. Hẹn nhau ngày về tình vẫn tràn trề như bông cúc họa mi. Người yêu ơi hãy quay về đi, phố chẳng ngần màu cúc họa mi. Ngày chia ly mình hứa câu gì, sẽ quay về khi gió lạnh se. Người yêu ơi phương xa nhớ không, nghe dương cầm có nhớ tay ngoan. Ngày chia xa mình hát câu gì, sao nơi này vẫn cúc. Cuộc sống guồng quay xô bồ, có bon chen, có tắc đường ngột ngạt, nhưng chắc là sẽ phải dừng lại những khoảnh lặng yên bình cùng với cúc họa mi trong những ngày đầu đông. Cái xe lạnh của thời tiết, nét rạng ngời của những bông hoa giản dị đã tạo nên nét đặc trưng riêng có của Hà Nội. Gió lạnh đầu mùa tại miền Bắc, quý vị hãy giữ ấm cho mình khi ra ngoài đường. Còn những ai từ phương Nam, nếu có thể thì hãy một lần tranh thủ ra đất Bắc dịp này để hít hà không khí tuyệt vời này của Hà Nội.